Các ngân hàng ở Việt Nam hiện nay thì đang chia làm 3 cái nhóm. Nhóm 1 là một số ngân hàng thì cũng đã bắt đầu sử dụng cái giải pháp IDB. Trong đó thì có một số ngân hàng sử dụng giải pháp của nước ngoài. Tuy nhiên nếu sử dụng giải pháp của nước ngoài thì một trong những cái hạn chế đó là cái vấn đề về chăm sóc khách hàng. Bởi vì cái chăm sóc khách hàng của các đối tác ở nước ngoài thì không thể sâu sát như các cái đối tác ở trong nước. Vấn đề thứ hai là các cái cơ chế nó không được linh hoạt. Chẳng hạn như khi ngân hàng cần phát sinh những yêu cầu mới thì đối tác ở nước ngoài cái sự hỗ trợ cho cái việc các cái yêu cầu mới sẽ rất hạn chế so với đối tác ở Việt Nam. Cái tình huống thứ hai là một số ngân hàng cũng có thể có đội ngũ in-house để tự build các cái giải pháp. Tuy nhiên là do nguồn lực của ngân hàng có nhất định thôi, cho nên là nếu mà ngân hàng chọn giải pháp tự build thì chỉ xử lý được một phần rất nhỏ các quy trình nghiệp vụ. Và một số ngân hàng khác thì hiện nay cũng đang trong cái giai đoạn gọi là nghe ngóng và quan sát. Thì tôi hy vọng rằng là trong thời gian tới thì Greennote sẽ phục vụ được nhiều hơn các ngân hàng trong việc triển khai giải pháp IDB để tự động hóa quy trình nghiệp vụ và giảm thiểu các cái tối ưu hóa cái chi phí. IDB là sản phẩm giúp cho tự động hóa các cái quy trình nghiệp vụ, đặc biệt là cho ngân hàng. Do đặc thù của ngân hàng là một trong những tổ chức mà có rất nhiều các cái loại hồ sơ giấy tờ cần phải xử lý. Hơn nữa đối với ngân hàng thì cái yêu cầu tuân thủ rất là nghiêm ngặt, làm cho việc xử lý hồ sơ giấy tờ càng trở nên khó khăn hơn. Các cái nghiên cứu chỉ ra rằng là có đến trên 50% cái khối lượng công việc cho nhân viên ngân hàng là dành cho việc xử lý hồ sơ giấy tờ. Do đó mà chúng mình phát triển sản phẩm IDB để cung cấp giải pháp cho cái việc tự động hóa xử lý hồ sơ giấy tờ trong ngân hàng được nhanh chóng và thuận tiện hơn. Tuy nhiên là mình cũng phải giải thích thêm là IDB thì không những chỉ dành cho ngân hàng, mà IDB có thể sử dụng cho rất nhiều các cái lĩnh vực khác mà có liên quan đến xử lý hồ sơ giấy tờ, chẳng hạn như là trong bảo hiểm hay là trong logistics hay là trong y tế giáo dục hoặc là ngay cả trong các cơ quan nhà nước. Sản phẩm IDB phát triển thành công thì đã hỗ trợ cho ngân hàng rất nhiều trong việc tự động hóa quy trình nghiệp vụ và giảm cái chi phí. Chẳng hạn như là trong một trong những ngân hàng mà Greennote đã triển khai thành công giải pháp IDB thì hiện nay Greennote đã số hóa được hơn 200 các loại mẫu biểu khác nhau và chiếm đến 70% những cái mẫu biểu phổ biến mà ngân hàng cần xử lý. Trên cơ sở đó thì đã rút ngắn được 2/3 thời gian xử lý hồ sơ tài liệu và tiết kiệm được trên 2.000 ngày công trong một năm và tiết kiệm được trên 15 tỷ đồng trên một năm.